Mình chia tay bộ keycap mà MOA này anh em nhé. Bộ này có tên là Fitness Piece. Bộ này thì có tông màu hồng gradient từ đậm đến nhạt như thế này. Có cả cụm 5 pad để chơi cho anh em full size này. Có ship ngắn để chơi 6575 này. Có ship dài để chơi TKL. Rất nhiều nút và rất nhiều nút họa tiết ở đây. Anh em có thể tùy ý mix trên cái layout của mình. Ký tự in trên các keycap thì rất là nét. Đây là độ dày của nút này, cực kỳ dày dặn, chất liệu là PVT, kiểu in là đáy sắt. Anh em bấm vào hàng bên dưới để mua hàng nhé. Cảm ơn anh em.